I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Mà ở một mình thấy có buồn không? Buồn chứ. Ở một mình hay kiểu bị hơi bí. Bị hơi bí á. Kiểu ví dụ mình đang làm một bài chẳng hạn nhá, xong rồi mình bị stuck ở đấy thì là mình sẽ dừng lại luôn. Ok. Còn nếu như mình có người khác vào nó bảo đoạn này mình nên làm cái này, làm cái kia thì mình sẽ có thêm idea ấy. Nhưng nếu mà mình một mình thì mình sẽ kiểu bị kiểu mình làm mọi thứ nó hơi tùy hứng ấy. Hơi tùy hứng. Hơi chán. Em cũng không có nhiều bạn lắm, anh nhiều bạn không? Anh làm nhà từ 8 giờ tối đến 8 giờ sáng không nhiều bạn đâu. Thực ra thì cũng không nhiều lắm. Em cũng không nhiều bạn lắm. Anh có nhiều bạn làm nhạc không? Anh cũng không nhiều bạn làm nhạc. Em lắm. không nhiều bạn làm nhạc. Thế á? Em không nhiều bạn làm nhạc lắm. Anh nghĩ là em sẽ kiểu là có nhiều kiểu quan hệ đi xã hệ, đi Không. quan hệ nhiều. Em là người ít mối quan hệ lắm. Đó. Nếu mà có một cái cơ hội gì đấy để mình đi gặp người này người kia thì mình ok, mình cũng đi, mình cũng gặp. Tức là mình gặp mình cũng YOLO, mình cũng bạn là bạn mình là bạn ok, nhưng mà kiểu mình khó để mình thân với người ta. Hello. Ôi chào anh. Chào. Hello em. Lâu lắm mới gặp anh Bình rồi đấy. Lần đầu gặp em nha. Ok. Em này gặp nhiều lắm rồi. Ok. Đâu không nhiều lắm đâu. Lâu lắm mới gặp lại. Lâu lắm mới gặp. Hôm nay hai em hơi tới sớm nha. Chứ bình thường là anh luôn tới trước mọi người đó. Bọn em nhỏ tuổi mà em phải đến sớm ấy. Không, anh nghĩ là điều đó Bắt cũng buộc tốt. phải đến sớm rồi. Bắt buộc đến sớm đến sớm. Hay là rapper luôn luôn đến sớm ta? Không ạ, tại hôm nay chắc là dở trứng đến sớm với chị. Chứ bình thường em đi cũng không sớm lắm. Hôm nay em không lịch gì cả. Nói chung là hôm nay thì chúng ta gặp gỡ nhau kiểu mà cũng quá lâu không gặp nhau đúng không? Bây giờ mình gặp nhau, mình lai rai, mình làm vài Lai rai rồi nha, mình tâm sự, lai ra chứ không sấp mặt nha. nói chuyện với nhau, rồi mình chia sẻ một vài thứ trong cuộc đời, cuộc sống của mình này nọ, kiểu đó, đơn giản nhẹ nhàng. Đợt này anh có vẻ gầy ha? Anh á hả? Đợt này anh trông có vẻ gầy hơn đấy, trông có vẻ gầy hơn. Đúng không? Trông là lại thon thắt đấy. Bụng mà có múi rồi đúng không? Không, bụng dạo này nó đang Ủa lại mất rồi. hơi mất rồi nha em. Dạo này kiểu không có tập nhiều mà cũng được. Nhưng mà nói chung là dạo này trông gầy đấy, trông anh gầy hơn một chút. Trong mặt mũi thon lắm. Được. Tiếc Cảm ơn quá. em. Em chưa gặp anh lần nào nên em không thể nhận xét là dạo này anh thế nào được. Không, em có thể nói Anh anh trẻ. là anh đẹp trai quá. Em có thể nói Anh là đẹp trai trời, thế. anh ra ngoài anh trẻ đẹp quá, kiểu như anh cũng vui rồi, anh cũng thật ra cho dù đó là lời nói nó không thành thật lắm nha anh. Không nói thật mà, em toàn nói thật thôi. Sao em biết là em đang nghĩ cái gì? Bọn em toàn real talk cả mà. Ok, được, hợp lý. Thì chúng ta gọi gì đi ha? Chứ giờ Có gì không anh? Tiểu nhị đâu? Cháu xin cái menu. Anh ơi. Hello. Đây, ok. Ủa nên là anh với cả anh Bình là đã quen nhau từ trước chưa? Chưa. Chưa có. À, hôm nay gặp nhau lần đầu tiên anh Đúng rồi, Này đâu đã quen đấy. Lần đầu mà. Ủa, đây quán nhậu luôn hả? I got a letter this morning, boy. Hey, hey, honey. I got a letter this morning, boy. Hey, hey, honey. I got a letter this morning. Gonna see you when the sun goes down. Ở đây mình có những cái món ăn nào đặc trưng, bia nào nó đặc trưng ở đây. Ở đây cái specialty dish là cái poke bowl của tụi em anh. Poke có nghĩa là những cái lát cắt á, thì tụi em sẽ cắt nhỏ mấy cái nguyên liệu rau củ xong rồi ăn chung với cá hồi, cá ngừ sống. Kiểu salad đúng không? Dạ đúng rồi. Thì đây, honey spicy wings. Đây là cánh gà mật ong cái này. này mật ong nè. Rồi Rồi chili có cái cheese fry xúc này. xích hông khói nè. Khoai tây chiên với cả gì đúng không? Cái đặc biệt của tụi em là cái cá fish and chips. Yeah. Chắc là cho anh cái này đi ha. Ok. Với lại một cái cánh gà. Rồi, với lại ok. cái xúc xích đi ha. Ok. Anh em mình uống bia này nọ rồi các kiểu. Rồi bia thì ở đây mình có cái loại bia nào nó đặc biệt không? À, bên mình là bia craft đúng không? Bia thủ công, Đúng nó rồi. có nhiều vị lắm. Cho nên là mình Có muốn cái vị vị nào gì cũng kiểu có. trái cây. Thích trái cây, anh thích trái cây hả? Cho man mát.
Trái cây nha. Trái cây đi, cho mát mát. trái cây. Ngoài trái cây ra thì nó còn gì? Có bia stout là bia đen, có cà phê sô cô la, rồi rượu whisky nữa, nó có nhiều loại lắm. Trái cây. Trái cây đi, Trái cây đi. có vẻ dễ hơn đấy. Anh em nghe có vẻ kiểu Nghe là man mát hơn đấy. mát. Raining on some say I'm. Mấy anh em tình hình thế nào? Update cho anh nghe. Vẫn ổn đấy, đang chuẩn bị tức là sau khi dịch xong bây giờ mới được làm việc. Nói chung là trong thời gian dịch thì cũng có ở nhà coi như là có chuẩn bị được củi lửa sẵn sàng đúng không? Củi lửa thì sẵn sàng đây, chẳng qua là chưa có mồi thôi. Ok, còn ai sẽ đi? Em thì cũng khá là nhiều cái ý tưởng. Anh đang định làm bài nhạc tán gái ấy. Anh phim với em à? Em đang định nhờ em tư vấn. Ok, có gì gửi demo cho em đi. Em là người hay được chọn mặt gửi vàng để nhờ nghe demo hộ lắm. Ai Thế vậy? à? Tại vì em là người khá là thẳng tính ấy. Nếu mà không hay thì anh đâu em là không hay. Cho nên là em sẽ tư vấn luôn, em sẽ nói Bảo luôn. sao ít bạn. Thật, em có một vài người bạn ấy mà mọi người gửi demo cho em thì mọi người sẽ kiểu tâm lý người ta sẽ rất là thoải mái. Kiểu ok mình có thể bị nó chê nhưng mà nó chê cũng không phải là có ác ý gì cả. Một cái nhận xét có ý thôi. Hay. Thật ra đối với anh thì mình cũng nên thẳng thắn với lại những người bạn của mình nếu mà họ đã cần lời khuyên mình rồi, tại vì thật ra đối với anh là âm nhạc đôi khi á, nhất là những người mình tự sản xuất, tự làm cái âm nhạc của mình đó, thì mình sẽ có những cái cảm tính cá nhân của mình nó bị nhiều quá, nhiều quá. Cho nên mình khi mà mình viết cái bài nào mình thấy cái bài đó hay quá vậy, đúng không? Khi mình gửi cho người khác nghe, cái người ta cảm thấy cái này chưa hay lắm, mình nói tại sao chưa hay, tôi thấy hay mà. Đó là mình bị cảm tính cá nhân nhiều, cho nên là mình phải nghe, mình gửi cho nhiều người rồi. Khi mà người ta có những góp ý thì nhiều khi cái đó lại giúp cho cái bài nhạc của mình hay hơn. Đúng rồi. Đó nên là anh nghĩ là nó cũng cần thiết. Đối với anh á, âm nhạc á bây giờ nó đã phát triển quá nhiều rồi. Rõ ràng nếu mà chúng ta không gặp gỡ anh em bạn bè, không học hỏi nhau, không có chia sẻ kinh nghiệm với nhau á, thật sự là cái việc mà sản xuất nó cũng bị đi xuống á. Thời gian vừa qua anh có nhiều cơ hội làm việc với nhiều người rất là giỏi, xong rồi cũng trau dồi, cũng học hỏi, mình học hỏi được rất nhiều kinh nghiệm, mình thấy mình upgrade được hơn cái âm nhạc của mình. Thì anh thấy cái đó cũng là một cái hay, mình cứ hỏi xong rồi nhiều khi nó lại lòi ra nhiều cái hay. Cho em gửi bia. Lon này cho pute các bạn. Cái đó cũng best seller của tụi em. Lấy cái này. Em lấy cái này được. Cái này bị gì vậy? Anh xui. Cái này cho cherry rồi. Cái này là táo mèo. Cái này là táo cherry. mèo luôn hả? Táo mèo á. Nghe Việt Nam có vậy. Nghe kiểu dễ thương mà. Anh có biết là ngoài Bắc có một cái rượu rất là nổi tiếng, rất là phổ biến, hay là rượu táo mèo không? Vũ khí hạng nặng của miền Bắc. Ồ vậy hả? Tức là anh đến bất kỳ một cái quán nhậu nào ngoài Bắc ấy, anh gọi rượu táo mèo là sẽ có hết. Là giống như trong Nam này sẽ có một cái rượu là rượu chuối hột, trong này có rượu chuối hột, thì ngoài kia là táo mèo. Ngoài Bắc. Ok, bây giờ để mình mời nhau nha. Uầy, cái bia này trông thú vị này. Được ta. Mấy anh em đổ hết như vậy hả? Đúng rồi, uống bia mà uống bia mà uống rượu vang đâu anh. Quên. Em chỉ đang cố gắng rót thật chậm để nó không sùi bọt ra ngoài. Ủa thơm ấy, vô anh em. Vô. Rồi, mời, chúc sức khỏe anh em nha. Ok. Ồ, cái bia này ngon đấy. Cái bia này rất giống cái vị cái nước quả dâu ngâm ở ngoài Bắc anh biết không? Ủa đã vậy? Cái nước dâu tằm ấy. Nước dâu tằm. Đã ok. vậy? Nước dâu tằm. Ủa đã vậy? Còn em là mùi gì? Em á, em không biết tả thôi nữa, anh phải thử thôi. Anh chỉ biết là nó ngọt mà nó Dễ uống đúng không? Dễ Sao uống kỳ ấy. vậy ta? Sao tôi không thấy ngọt ta? Mình thấy cái này mình thấy nhìn nó ngọt nha. Rõ ràng không? Em nhìn em thấy ngọt Cái không? này vị gì ta? Vị Chanh với lại cherry mà sao nó không ngọt. Trong màu đẹp mà, trong màu đẹp. màu đẹp mà. Màu đẹp đấy. Câu này ngon nhất. Cốc của em hả? Em đoán thế. Không sao, một chút mình kêu lại mọi thứ một loại mình lại xây tô với nhau. Đúng rồi. Cái phòng thu xịn nhất mà hồi trước em vào lần đầu tiên ấy, cái phòng thu xịn nhất em vào chính là phòng thu của anh Bình luôn. Yeah. Không, bây giờ câu chuyện khác nữa. Tức là hồi đấy là em đang ở ngoài Bắc, xong rồi kiểu bỗng nhiên có anh Trịnh Thăng Bình nhắn tin bảo em ơi, anh em mình gặp nhau tí nhé. Ồ vai mình kiểu wow. Nhưng mà anh em mình cũng có một cái MV xịn sò chứ bộ, hơn 30 triệu view, ngon lành. Nói chung là cái bài hát đó thì đến giờ lâu anh đi hát á, sắp out chương trình anh cũng hát bài đó, tại vì em ngủ trưa. Bây giờ xong đi ngủ luôn cái kiểu ấy. Nói chung là một cái dự án mà anh với Osat hợp tác cũng rất là thành công. Mà quan trọng bây giờ phòng thu anh nó kinh khủng khiếp hơn rất nhiều sau cái mùa dịch vừa rồi á. Nó kinh khủng khiếp lắm. Nói chung là sau này lúc nào mà anh em rảnh thì có thể liên lạc anh rồi qua
Thử nghiệm thôi, trải nghiệm. Được, anh mời em qua thật Qua luôn trải chứ. nghiệm. Đấy, vô cái nữa đi. Đó, Vô nó đi. rồi. Đang Hỏi ngoài. thăm sơ sơ. Vòng ngày sẽ đến phòng thu ấy. Thì á, anh thấy á, rất là nhiều người sau cái đợt mà thời gian mà dịch vừa qua á, là họ thay đổi luôn cái tư duy sống, họ thay đổi luôn gần như là cái suy nghĩ của họ luôn. Thì tụi em có nằm trong số những người giống như vậy không? Thật ra thì em nghĩ là sau dịch có một cái mà em thay đổi được. Đấy là em tự nấu ăn. Từ đó ăn. Tức là trước dịch thì em có một chị giúp việc, thì chị ấy sẽ qua hàng ngày để nấu ăn. Nhưng mà kiểu đợt dịch thì chị ấy không qua được. Đúng rồi. Thế là em phải tự làm tất cả mọi thứ. Nhưng mà sau khi em làm cái đấy thì em nhận là mình nấu ăn cũng ngon phết. Thế là đến bây giờ luôn em vẫn tự nấu ăn. Một ly vì những cho người tự chúng nấu ta ăn. đã biết nấu ăn sau mùa dịch. Hay. Được. Anh cũng thế không? Nhưng mà em lại cảm thấy khá quen với cuộc sống ở một mình rồi. Thì đấy là Nhưng mà có cái quen bao giờ thôi. bị rơi vào thời gian kiểu một cái giai đoạn kiểu tự kỷ, kiểu mà quá lâu mình không tiếp xúc với con người. Tất nhiên rồi anh. Đúng Kiểu không? mình ở nhà, tức là sáng mình mở mắt ra thì của mình ở nhà im phăng phắc. Im phát. Cả nhà chỉ có mỗi mình thôi. Sáng mình tỉnh dậy có mỗi mình làm tất cả mọi thứ một mình. Xong rồi mình kiểu mình sống với cái lối sinh hoạt như thế. Lâu lâu thì nó cũng quen. Nhưng mà lúc đầu thì nó cũng hơi chán. Tụi em có bao giờ thấy là chưa bao giờ mà cuộc sống mình nó mong manh giống như vậy không? Cảm thấy mọi giá trị mà nó trước đây nó đã từng quan trọng ấy, thì bỗng nhiên đến cái giai đoạn đấy thì nó lại không quan trọng nữa. Nó không còn quan trọng nữa, rõ ràng đúng không? Lúc đó mình chỉ cần gì? Mình chỉ cần phải chỉ có ai đó ngồi đây với mình cùng nấu ăn cái đỡ buồn không? Hay là mình chỉ muốn về nhà gia đình quá, nhớ gia đình quá kiểu vậy. Xong rồi bây giờ có bao nhiêu tiền thì cũng chỉ ăn được nhiêu đó thôi. Người ta cũng giao được nhiêu đó đồ ăn đó thôi. Chứ mình cũng không có thể ăn được những món mình thích, hay mình cũng không có biết mặc đồ đẹp để cho ai ngắm nữa, hay là cái đó giống như là những cái giá trị mà bình thường mình đang theo đuổi đó cũng gần như là nó không còn giá trị trong thời điểm đó. còn em thì thấy là nhận ra là từ trước giờ mình chú trọng vào cái đích đến quá. Kiểu mọi người sẽ luôn muốn một cái kết quả gì đó và thường là muốn là nó xảy ra ngay, nó tốt ngay lập tức, có kết quả tốt ngay. Đúng rồi. Thế là Quên mất cái quá trình đúng không? quên mất là còn cái quá trình. Đúng rồi, mình còn phải bước bao nhiêu bước mới đến cái chỗ đấy. Thì thời gian mình nhìn lại rằng là tức là trước khi có dịch thì thực sự là em có một cái suy nghĩ rất là kiểu khát vọng nó rất là to, và em muốn nó phải xảy ra ngay, phải có kết quả ngay, kiểu thế. Anh tạo cái áp lực cho mình nhiều không? Có. Mình sẽ phải thất vọng rất nhiều lần để mình phát hiện ra cái điều đấy. Thì lúc này mình mới nhận ra là đấy là cái mình muốn, đúng rồi. Và kiểu sao nhỉ, kiểu tương lai nó không có thật đấy. Đúng rồi. Cho đến khi nó xảy ra. Chuẩn. Anh cũng đã từng trải qua tuổi trẻ như vậy. Thật ra anh cũng hiểu được, thế như là tụi em trẻ nào và cái bước khởi đầu của tụi em cũng rất là tốt, đúng không? Giống như là Oset nè, cái bước khởi đầu là có những cái bài hit rất là sớm và được mọi người biết đến mình và chú ý mình và cũng thành công rất là sớm. Rồi như là ICD nè thì cũng thành một quán quân của một cái chương trình về rap. Tất nhiên là nó cũng sẽ có những cái áp lực nhất định, thì những cái áp lực đó đôi khi nó cũng sẽ dẫn đến cái việc nó làm cho mình bị nóng vội nhiều thứ. Đúng rồi. Tất nhiên là mình tuổi trẻ thì mình cũng phải gọi là tranh thủ hơn, mình cũng phải kiểu cố gắng để chạy nhanh hơn mọi người kiểu vậy, nhưng mà đôi khi nó nhanh quá thì nó cũng không tốt đâu. Tuổi trẻ mình hay có bị cái bệnh là thích chứng minh. Em biết cái bệnh đấy bắt nguồn từ đâu không? Đúng rồi. Theo em cảm nhận, tức là em đang ngồi em phân tích ra thì bắt nguồn từ khả năng là từ lúc còn bé còn đi học ấy. Là mình luôn bị so sánh, mình luôn so với những đứa top đầu. Và từ những cái nhỏ đấy theo cái tư duy bắt đầu hình thành lên. Sự cố gắng đến từ hai thứ. Thứ nhất là từ bên trong mình. Ví dụ anh thích hát, anh thích đàn, anh thích làm gì đó thì chỉ cần anh được làm việc đấy là anh sướng rồi. Anh thích ăn cái này, anh được ăn là anh sướng rồi. Nhưng mà sẽ có một cái là anh sẽ làm một cái thứ gì đó để được công nhận, để được khen ngợi. Thì nếu như mà thằng kia đúng không? Em nhận ra cái sai lầm của bản thân em hồi trước. Thế là em lại cố gắng làm nhạc của mình để hài lòng những cái người ghét em. Em không nhận định đúng về cái thế mạnh của bản thân mình này. Em không định hướng được đúng là mình nên làm cái gì để thể hiện được những cái phẩm chất tốt của mình. Đúng. Mình không chọn những cái đấy. Đúng. Mà mình lại chọn những cái là ví dụ các bạn chửi tôi vì tôi yếu cái này cái kia, tôi sẽ làm những cái này cái kia cho các bạn xem. Tôi chứng minh vậy tôi không yếu cái đó. Đó. Thì vô tình mình đánh mất chính bản thân mình luôn. Đúng. Rồi anh hiểu cái kiểu đó. Thật ra anh cũng vậy thôi. Hồi xưa cái thời mà anh thành công xong á với những cái bản pop ballad á
Thì trước đó thực ra anh cũng hát cũng nhiều dòng nhạc, tại vì mình tuổi trẻ mà mình hát nhiều dòng nhạc, nhưng mà mình thành công với pop ballad. Có một vài người bạn cùng trang lứa mình thì lúc đó họ hát dòng nhạc R&B, họ hát cái này cái nọ, thì họ hát kiểu mới hơn mình. Cái họ cười, họ nói hát nhạc sến. Xong cái mình cứ Mình cũng cay chứ, mình cũng cay chứ. Dám nói tao hát nhạc sến hả? Được rồi, tao sẽ làm những nhạc kiểu này kiểu nọ cho mày nghe. Kiểu như vậy. Nhưng mà thật ra cái bản thân mình không phải là cái người mà giỏi về cái việc đó. Đúng rồi. Mình không phải là người giỏi việc đó. Rồi mình chỉ muốn là làm để mình chứng minh cho cái người kia biết tao có thể làm được giống như mày, giống như mà mày nói nha. Đó, xong rồi vô tình mình lại đánh mất đi cái thế mạnh của mình và đánh mất đi cái bản năng của mình. Em là con cá mập mà em lại đòi đi leo cây với con khỉ, thì làm sao mà em thể hiện được cái phẩm chất tốt của em được? Hóa ra không phải chỉ một mình em bị như vậy. Rất nhiều người bị, tất cả những người chúng ta đều đôi khi chúng ta đều bị lạc lối và đánh mất chính mình. Và em công nhận không? Những cái bản rap đầu tiên của em khi mà em hit đầu tiên á, em chỉ rap bởi vì em thích. Đúng rồi, chuẩn luôn. Chính xác. Bởi vì em làm để đả cái nương của em thôi. Đúng rồi. Em chỉ làm chỉ để em sướng em thôi. Chứ em không nghĩ là em làm xong mà đứa nào nghe sẽ sướng giùm em. Đúng. Nhưng mà cuối cùng nó lại thành công. Còn những cái mà mình cố gắng để làm cho chúng nó sướng thì chúng nó lại không sướng. Mình cũng không sướng luôn. Đúng không? Nói cho nên cuối cùng là vẫn phải quay về cái giá trị thật của con người mình, của bản thân mình. Đúng là những người đi trước. Kinh nghiệm anh cũng từng như vậy. Không phải là những lúc mà đánh mất chính bản thân mình, kiểu vậy. Đó. Ngồi nói chuyện là thấy tất cả mọi người đều có những đều như nhau, chứ không phải là riêng mình. Tất cả câu chuyện tuổi trẻ chúng ta đều như nhau. Đấy là lý do vì sao mà những tác giả người ta viết sách rất được ưa chuộng đấy. Tại vì người ta đi qua những cái đấy rồi. Người ta viết lại, xong mình đọc mình bảo ui ông này giống hết mình. Đôi lúc những đêm về gió hiu quạnh mình thấy mình thật vô dụng như thế này, đúng không? Đúng không? Đúng chính xác. Bởi vì không ai ngợi ca mình cả. Đúng rồi. Ví dụ như em mà bảo tôi gieo được vần này hay cho đi kể với ai giờ? Đi kể với ai giờ? Tôi gieo vần hay rồi. Bố mẹ ơi con gieo vần hay rồi. Không thể. Và ngày trước hồi anh đi học anh có hay làm thơ không? Anh á? Anh không. Hồi anh đi học em siêu làm thơ luôn. Đấy không? Hồi cấp 2 em nhớ là trong chương trình ngữ văn là có dạy làm thơ, kiểu làm thơ lục bát 8 chữ thôi ấy. Hồi ấy làm thơ nhiều quá luôn. Xong rồi đến bây giờ mình cũng có duyên với cái viết lách. Bây giờ mình lại làm công việc viết lách. Giống anh. Hồi nhỏ là ước mơ là cầu thủ bóng đá. Sao? Từ lớp 2 là anh đã có một cái mindset cho bản thân mình rồi. Bây giờ tôi lớp 2 và tôi tập luyện từ bây giờ đến lúc tôi 16, 18 tuổi là thế nào tôi cũng đưa tuyển Việt Nam. Rõ ràng đúng không? Mình lớp 2 mình mới 6 tuổi. 6-7 tuổi mà mình đã đi luyện tập rồi thì phải 10 năm sau trau dồi cỡ đó, thiếu lòng tự cỡ đó kiểu thì 18 tuổi cũng vô đội tuyển quốc gia thôi. Cứ nghĩ như vậy, xong mình cứ bỏ hết tất cả mọi thứ, tập trung vô bóng đá, mình cứ xong rồi cuối cùng cái khả năng mình không có. Mình đá không hay. Đã dở. Xong có một khoảng thời gian mình thấy mình thật là vô dụng cuộc đời này, mình đã mất quá nhiều năm cho bao nhiêu cái đội tuyển, cái ai rủ đá banh là đi đá. Cuối cùng thật ra mình không phải sinh ra để làm việc đó. Đúng rồi. Nó cũng khó cái đó. Đấy. Nhưng mà thật ra nãy Osset cũng nói không biết làm việc gì tốt hơn việc này. Đúng không? Vậy thì anh hỏi Icelin nè, nếu như bắt buộc cuộc đời bắt buộc không cho em làm rapper, em sẽ làm gì? Em không biết là em làm cái gì cả. Nhưng nếu mà bắt buộc ấy thì có thể em sẽ là một nhạc công. Không liên quan âm nhạc luôn à? Không liên quan làm nhạc luôn đó. Đúng rồi. Mấy cái cuộc sống không cho anh làm nhạc hay không cho làm nhạc, không cho làm âm nhạc luôn. Thì em sẽ làm gì? Em nghĩ em sẽ vẽ. Anh vẽ được không nào? Anh chỉ nhớ là hồi tiểu học thì anh có vẽ tranh cổ động và anh được giải tư gì đó. Vẽ. Đại ý là nó sẽ sáng tạo. Vô. Về rồi. Có nhiều khi tụi em có những nguồn cảm hứng này đó em về viết một bài nào đó dành tặng cho các bạn trẻ không? Thể là chính mình. Anh em ơi, cho anh bia. Dạ. Nhưng mà cái này thật sự anh là người ngoại đạo nè, em thắc mắc là ở trong rap á, nó hay có gọi là diss nhau á. Dạ. Thì cái điều đó là cái điều mà trong cái âm nhạc của rap nó phải cần có cái điều đó, hay là tại vì do chúng ta ghét nhau nên chúng ta phải làm gì đó? Không, tại vì kiểu rapper họ có một cái công cụ khác thôi. Giống như kiểu anh hát pop ballad, em đối hát pop ballad kiểu tao không thích mày, mày là một thằng dở hơi, kiểu anh không thể hát như thế được. Anh không thể chửi người ta theo một cách như thế được, đúng không? Nhưng mà rapper người ta có một cái công cụ khác. Và thường rapper thì người sẽ kiểu người ta tự do hơn ấy. Kiểu tao ghét mày, tao deep mày luôn. Kiểu thế. Nhưng mà trong ví dụ mình ở mainstream chẳng hạn
thì nó lại không như thế. Mainstream nó sẽ giống như kiểu là mình sẽ dĩ hòa vi quý với tất cả các bên, đúng không? Mình sẽ phải lời hay ý đẹp này, mình sẽ phải luôn luôn giữ cho mình hình ảnh mình sạch sẽ này, mình sẽ không nói bậy này, mình không nói tục chửi bậy này, mình phải sử dụng ngôn từ văn minh này, đúng không? Thì giống như kiểu là em nghĩ là tại vì Sao khác vậy em? Em đổi vị cho mấy anh ấy, mà nó cũng là trái cây. ok. Thơm mà anh thử nha. Hôm nay có muốn làm người tiên phong trong cái kiểu hát diss nhau bằng ballad không? Thật ra vấn đề á nó cũng có diss mà. Hôm qua anh thấy ôi người ấy đang đi chung với cô nào đấy, giờ không phải em, có phải là Mét không? Không, nhưng mà vấn đề là đấy là anh sẽ diss một nhân vật trong tưởng tượng của anh, chứ không phải anh đích danh một người nào Thiệt. cả. Thiệt mà. Nhưng mà người mà bị anh diss người ta có biết không? Biết chứ. Thế Người ta phải biết chứ. thế mới hay chứ. Anh còn gửi luôn cái đó cho cái người mà bạn gái cũ của anh. Anh thấy vậy đó, anh nói cho em nghe vậy đó. Anh muốn cả thế giới này biết điều đó nè, kiểu vậy. sai lầm chưa em? Em sai lầm chưa, kiểu vậy. Và sau này cái bài hát này nó xám anh hết cuộc đời này. kiểu vậy. Nói chứ quay lại câu chuyện mà bia, nãy giờ mình uống bia á, bia này nó cũng ngon nha. Ngon đấy. Nó ngon. Mà cái điều đặc biệt của bia này á, nó là bia mà gọi là bia thủ công á, được làm ở Việt Nam, ở Củ Chi nè. Ủa vậy hả? Ở bên Việt Nam hả? Em coi bia của em được làm ở đâu? Đây nè. Cái này là Châu Thành. Sản xuất tại Kiên Giang. Hóc Môn. Cái này là sản xuất tại Hóc Môn. Cái này là bên Kiên Giang, ở Cái này Kiên là sản xuất Giang. tại Hóc Môn nha. Đấy. Thì rõ ràng là cái bia thủ công này nó có một cái sự đặc biệt mà nó cũng gần như là nó có liên quan đến công việc của mình không? Em có công nhận là nếu âm nhạc mà mình làm thủ công, cái giá trị nó sẽ sướng hơn rất nhiều so với mình làm công nghiệp không? Ý là sao ta, là thủ công là tự mình làm hả? Ví dụ nha, âm nhạc, em làm một bài hát mà trong đó có guitar, có trống, thì cái người trống em kêu một người trống lại ngồi đánh trống, cho người ta đánh. người kia ta đánh. So với việc là em lên máy tính em làm hàng loạt, biết hoặc là em lên em lấy sample trên mạng ghép xuống, Rồi. thì có phải là cái giá trị của nó có nhiều hơn không? Em nghĩ cũng tùy. Nó kiểu nó sẽ tùy thuộc vào cái đích mà mình hướng đến. Ví dụ mình hướng đến một bài hát ngay của xịn vintage một tí thì mình có thể dùng nhạc cụ mộc, thế rất ok. Nhưng nếu mình muốn nó hiện đại hơn thì mình bắt buộc mình vẫn phải dùng thao điện tử. Em nghĩ cái đấy là. Nhưng mà sao điện tử nó vẫn có những cái hàng module, những cái hàng mà cây đàn mà chúng ta phải tự chỉnh cái đó từng dặn từng nút để nó ra được một cái tiếng như mình mà cái tiếng đó là chỉ là mình là người tạo ra thôi. Đúng không? Anh nghĩ bia nó cũng vậy thôi. Âm nhạc của ngày bia cũng vậy. Thì tất cả những gì mà chúng ta làm bằng tâm huyết của mình, làm bằng cái bàn tay của mình, làm bằng cái công việc mà mình dồn sức vô từng chai một, khi mà nó đến với cái người mà thưởng thức á, người ta cũng cảm nhận được. Một trường hợp tự nhiên mình không thích một người đó, cái mình diss một người đó, xong rồi người đó không thích mình, cái diss lại, xong diss qua diss lại, xong rồi hai người sẽ trở thành kẻ thù truyền kiếp và không bao giờ. Có chứ anh. Rất nhiều mà. Rất nhiều đó. Đây là một người trải qua rất nhiều trận beef. Anh có thể hỏi. Hả? Ủa anh không biết hả? Không, tại vì thật ra anh cũng người ngoại đạo. Thật ra anh người ngoại đạo nên anh cũng không có rõ lắm. Lâu lâu anh cũng nghe nói là các bạn đang cãi nhau bằng âm nhạc ở trên mạng, thì mình cứ nghe biết thế thôi chứ mình cũng không biết là nguồn gốc như thế nào. Nhưng mà cuối cùng á, câu chuyện khi mà đi đến hồi kết á, thì có bao giờ chúng ta sẽ suy nghĩ lại là hay bữa nào mình đuổi nó ra anh em làm ly bia như vậy? Có chứ. Có mà. Có đúng không? Có. Đây là em luôn á hả? Đây luôn. Là em luôn. Có. Em cũng biết rất là nhiều người sau đó cũng bắt tay và cũng cụng bia. Thật ra là nếu mà mình ghét mình ghét lúc đấy rồi. Về sau mình nghĩ mình kiểu không nhất thiết mình phải căng thẳng đến mức vậy. Phải đấy. Với cả có một cái của hip hop nữa, em không nhớ rõ chính xác từ nào nhưng mà nó gọi là cái hiện tượng kiểu control ấy, tức là cho dù đôi khi thân với nhau luôn nha, nhưng mà để mọi thứ nó được diễn ra một cách phát triển hơn nữa, một cái sự kích thích ấy. Mâu thuẫn đúng không? Mâu thuẫn tạo nên phát triển cái gì, học triết học cái trước đó. Đấy. Mâu thuẫn cái gì nữa? Mâu thuẫn tạo nên cạnh tranh mới có sự phát triển. Đúng rồi. Đấy thì họ sẽ kích thích nhau một chút và để khiến cho các rapper sẽ kiểu phải thể hiện và chứng tỏ mình, và thì điều đó cũng tốt hơn mà, cũng khiến cho mọi người tốt hơn mà. Vậy anh nghĩ là thực ra đây cũng là, nếu mà nghĩ ra một hướng tích cực nào đó thì nó cũng giúp cho tất cả chúng ta đều phát triển. Nó rất là hay. Nó giúp cho chúng ta phát triển, tại vì rõ ràng khi mà có những cái sự chê bai của những người khác, nó lại kích thích cái gọi là cái sự và nó bắt mình phải cố gắng phấn đấu hơn nhiều, đúng không? Tại vì nếu mà thực ra đối với anh á, anh có một cái câu nói rất hay, khi mà bạn cảm thấy là bạn đủ rồi, bạn dừng lại á, thì lúc đó là bạn đang đi thụt lùi. Đúng rồi. Em khiến cho mình người đã bị sao ta, bị tổn thương, bị chê và bị chửi trong một năm tháng rất dài.
đến mức mà em bị mất tự tin luôn đấy. Tức là em làm cái gì mà người cũng chê, kiểu what, sao tự nhiên mọi người mình làm cái gì mà người cũng chê mình nhỉ? Kiểu xong mình sẽ nghĩ là hay là mình không thuộc về con đường này. Nhưng mà sau một khoảng thời gian mà mình đi một cái quãng mình rất là dài rồi, mà mình nhìn lại cái đoạn đấy mình bị chê, thì mình nghĩ là phải có những cái thằng nó chê mình như thế thì mình mới biết cái gì cần đổi để mình đổi ấy. Đến lúc mà mình đã vượt qua cái đấy rồi, đến bây giờ thì em cũng khá là ít người chửi đấy, cũng quen với cái âm nhạc của em mà, mọi người không quá là toxic với cái âm nhạc của em nữa, thì mình cảm thấy là cũng khá là ok. Tại vì cái thời của anh thì cái thời đó là công nghệ thông tin truyền thông, social media nó không phải giống như tụi em bây giờ, kiểu mà mình sẽ bị mọi người lôi ra nói chắc là mặt luôn đúng không? Nhưng mà đôi khi hồi xưa còn nhỏ hát dở quá, không có gì hay hết, hay là này nọ cái kiểu, thì tự nhiên vì cái việc là mình cảm thấy mình bị người ta chê là mình hát không hay, mình không phải là người cái trời phú về âm nhạc, nhưng mà giờ mình yêu thích cái nghề này quá, giờ mình phải làm gì đây? Mình phải tìm một cái con đường nào để mình chinh phục được, thì cuối cùng mình tìm đến sáng tác. Cho nên là anh nghĩ là thật ra cái gì cũng vậy, những cái sự tiêu cực, những cái lời gièm pha, những cái điều mà người ta chỉ trích mình, đôi khi nó cũng là những cái liều vaccine cho bản thân mình, đúng không? Uống vì những lời gièm pha đấy. Mình thấy nhìn nó theo hướng tích cực thôi. Rồi, một cái vấn đề thật ra là anh cũng thắc mắc, mà anh nghĩ là chắc là cũng rất là nhiều người thắc mắc, đó là nghệ danh, đúng không? Tại vì thật ra mỗi rapper sẽ có những cái nghệ danh, và những cái nghệ danh đó nó cũng sẽ gắn liền. Em không biết tại sao anh nghĩ là ICD nhá. Anh cũng không biết vì sao là em mà ô buồn. Ô sát hả? Ô sát. Bây giờ ai trước thì ai sẽ nói trước đây? Thôi để em đi, tại vì nghe xanh của em cái tên nó rất là đơn giản. Thực ra là nó không có ý nghĩa gì cả, mà là hồi trước, tức là em hay qua một cái quán cà phê ngồi đọc rap chơi với cả mấy người bạn của em. Thì là hôm đấy thì mấy thằng rủ nhau viết được bài đầu tiên. Tức là ý là làm một cái con MV kiểu handmade luôn ở cái quán đấy. Và mọi người bảo là thôi chết rồi Nam ơi, bây giờ mày không thể để cái tên là ví dụ Nam không được, mày để cái tên đấy thì nghe hơi cùi. Nam. Thế là kiểu ok, thì bây giờ nghĩ một cái nghệ danh. Thì lúc đấy lên trên Facebook thì có một cái anh da đen. Cái anh da đen này tên rất là dài mà em đã phải học thuộc cái tên đấy. Để có ai hỏi em còn trả lời. Cái tên anh ấy là Uvuve Vueve Oneten Vueve Ubium Mubium Osas. Biết tên đấy không? Ôi trời, vậy luôn hả? Ủa về vậy luôn hả? Tên dài như vậy luôn hả? Xong rồi em không hay lặp lại lần đâu, tại vì anh Uvuve Vueve Oneten Vueve Ubium Mubium Osas. Anh biết không? Anh biết cái tên này không? Anh biết mà, nhưng mà anh không nghĩ là em không, ý là đến mức em nhớ cái tên này. Không, ý là nó là rapper hay là gì? Không, là một cái tên nó kiểu clip hài đúng anh. Xong em biến tấu cái tên của ông ấy, cái tên Osas đấy, xong rồi em tự viết lại cái của em ấy. Đầu tiên em không hề có ý nghĩ là mình sẽ làm rapper chuyên nghiệp với cái tên đấy. Nhưng mà tại vì nhiều người gọi em bằng cái tên đấy quá, nên là em đã không thể thay đổi được cái tên đó. Chứ nếu như mà em có một ý định mà nghiêm túc để hành nghề mà giống kiểu là mình được chọn nghệ danh lại ấy, thì em nghĩ là em sẽ chọn lại đấy. Còn ICD? Em ban đầu là em định đặt tên nghệ danh của em là 1915 cơ. 1915. Đúng rồi. Chứ nào là sao? 1915 đấy là vào năm mà anh 19 tuổi, năm 2015. Lần đầu tiên em biết cái phòng thu như nào. Đấy, thì em định đặt cái đấy. Cũng hay, đó là cột mốc. Nhưng mà sau đó em thấy nó hơi giống cốt của các tù nhân. Kiểu số à? Kiểu số 1915 à? Thế là em quyết định là em lấy một cái gần gũi hơn. Đấy là ngày sinh của em, ngày quốc tế thiếu nhi, International Children Day. Em còn nói lấy ICD là I can do it cơ. Em nghĩ nó sẽ là một cái gì đấy khủng bố cơ. Kiểu nó phải kiểu nghe nó phải hàn lâm, nghe nó phải ý nghĩa theo kiểu mind blow luôn ấy, kiểu phải blow my mind. Kiểu cái gì đấy kiểu nghe cái từ thì nó rất là nguy hiểm, một từ tiếng Anh nó khó. Hóa ra nó là International Children Day. Hay vậy hả? Anh không có nghệ danh, anh chỉ có tên thiệt. Cũng hay đấy chứ. Thì mọi người sẽ không phải phân vân trong cái việc là gọi em bằng gì. Nghệ danh của anh là Trịnh Thăng Bình luôn rồi. Thì đó, thì tên thiệt cũng Trịnh Thăng Bình. Nhưng mà nghệ danh thì cũng có những cái hay, tại vì nghệ danh thì đôi khi những cái thông tin cá nhân của mình á nó cũng sẽ đỡ. Còn giống như anh là tên thật của mình á, đôi khi những cái thông tin cá nhân của mình á. Đúng rồi. Cái mà kiểu mình đi ra... Không, có một hôm em đi ở sân bay, em thấy thông báo sân bay gọi anh đi trễ. Mời khách Trịnh Thăng Bình đến ngay cửa số. Đó, kiểu mời khách Trịnh Thăng Bình đến ngay cửa số mấy mấy. Anh đi trễ hay sao ấy? Em có nghe được cái loa đấy. Đó. Kiểu mình quê, kiểu rõ ràng. Wow, hóa ra là anh Trịnh Thăng Bình cũng đi muộn. Đây, kiểu mày đó, anh cũng hay bị mà. Đến hôm nay gặp mấy anh em là nói chuyện nhiều cái vui phết, đúng không?
vào rồi, nói chuyện cũng nhiều rồi, tâm sự cũng nhiều rồi. Thành ra cái quán có một cái cây đàn guitar đây, thì thôi bây giờ á sẵn tiện nên mình vui. Ok. Anh em mình jam với nhau một bài vui vui. Ok. Guitar thì anh cũng không đánh được tại anh không thuộc nhiều bài, nhưng mà thôi giờ anh sẽ thể đánh vòng hoa âm của Em Ngủ Trưa đi. Được. Mình chill chill nhẹ nhẹ mình Ok, có một ok. cái kỷ niệm với nhau. Ok. Đúng không? Thử nha. Ok. Chơi đi. Vô. Chẳng liên quan chẳng gặp bấy lâu, nhưng sao khi nghĩ đến em tim anh lại hơi nhói đau. Sao em hát đoạn bình nhỉ? Biết em có người yêu mới chưa, người đã quên anh chưa, người có hay con mưa này. Vô nè. Yeah, em về nhà chưa? Trời đã khuya lắm rồi. Đã từng có những cuộc gọi như vậy mà giờ chưa vơi. Đã từng đi cùng nhau khắp những con phố nhỏ. Đã từng có những dòng tin nhắn cứ định gửi lại thôi. Yeah, Sài Gòn dạo này chắc hay mưa. Đường em về đã có ai đón ai đưa. Mình chẳng nói chuyện về nhau như ngày xưa nữa, nhưng suy nghĩ về em biết bao nhiêu cho vừa. 80 km/h và không ngừng nghĩ về em. Nhưng ngày đáng yêu đó là thứ tôi muốn giấu kỹ về đêm. Tôi tự hỏi những gì ta làm là sự chân thành hay chỉ là sự giả tạo đã bị những lời hoa mỹ đè lên. Bức tranh đã ướt, màu của chúng đã bắt đầu trôi. Nó vẫn còn đẹp, chỉ là không có sắc màu thôi. Liệu có phải khóc sẽ làm cho đôi mắt sầu vơi? Những kỷ niệm như những viên đạn chúng đã găm chắc đầu tôi. Yeah, lại một lần nữa. Ok, tiếp tục. Lại là những ký ức về em. Yeah. Tôi vẫn nhớ lần đó tưởng rằng mình đã làm sai, nhưng em nói em thích điều đó, còn tôi lại nghĩ là không. Đưa em đi chơi với thân phận là một chàng trai, đưa em về nhà với thân phận là một thằng đàn ông đêm. Gặm nhấm nỗi buồn tôi nhâm nhi nhạc sầu, những ký ức đó đôi khi đậm cũng đôi khi nhạt màu. Chúng ta không còn ở một nơi xa xôi khi bạc đầu. Bước vào đời em tôi chỉ là một hành khách đi lạc tàu. Em không chí trá, em chỉ muốn tôi xí xóa. Nhớ em khiến thời gian trôi phung phí quá, nhưng tôi đâu phải kẻ có tâm trí đá. Tôi đã chi ra cả đống sai lầm nhưng vẫn chưa mua được kinh nghiệm nào quý giá. Tôi không lo sợ về tình yêu, tôi không lo ai cười. Tôi chỉ hối hận vì đã dành tình yêu cho sai người. Tình yêu chỉ là cảm xúc, nó có thể lừa gạt tôi. Tình yêu vốn dĩ đơn giản, chỉ có con người phức tạp thôi. Tuyệt vời quá. Đúng là mở miệng là vần với điệu thôi.